Sau đây là kết quả xổ số miền Bắc thứ tư ngày 13 tháng 11 năm 2024. Giải 7, các vé tận cùng mang số 0, 1, 1, 1, 7, 7, 1, 2. Giải 6, các vé tận cùng mang số 6, 6, 1, 7, 2, 6, 9, 8, 1. Giải 5, các vé tận cùng mang số 8, 7, 1, 3, 3, 8, 7, 5, 4, 3, 1, 7, 8, 1, 8, 1, 1, 8, 0, 3, 1, 1, 1, 6. Giải 4, các vé tận cùng mang số 4, 5, 1, 2, 8, 1, 4, 1, 2, 1, 6, 4, 7, 5, 2, 6. Giải 3, các vé tận cùng mang số 1, 1, 6, 5, 3, 3, 8, 0, 4, 0, 1, 7, 0, 9, 8, 9, 3, 8, 8, 3, 4, 6, 7, 2, 5, 3, 3, 6, 6, 2. Giải 2, các vé tận cùng mang số 1, 3, 6, 7, 6, 9, 9, 9, 0, 3. Giải nhất, các vé tận cùng mang số 0, 7, 5, 8, 7. Giải đặc biệt, các vé tận cùng mang số 2, 8, 5, 7, 6. Với mã vé số đặc biệt lần lượt là 2VT, 4VT, 5VT, 7VT, 9VT, 10VT, 11VT, 16VT,